vòng cung ở tay phải, về thẳng, hít vào, tay mở ngang, về lại thẳng mũi lên, thấp bụng gập lưng xuống, song song mặt bàn, siết chặt đùi lại, giữ lưng 3, 2, 1, hạ tay trái, vươn tay phải lên cao, tiếp tục thở, về vào, hạ tay xuống, lùi chân, giữ chân trái, chỉnh lại chân trái, lùi chân phải ra sau, đau mạnh gót chân và lăn chân phải này, thở ra kỹ gót chân, co gối cổ lưng về trước, lần 1, lần 2, đạp mạnh gót chân kỹ gấp chân cho bốn thở lần nữa hít vào nâng chân lên 3, 2, 1 kỹ gấp chân ngồi xuống xếp hàng thở ra chỉnh lại hông liền dù nhau tay mở ngang vào thấp bụng xoay người sang trái thở về thẳng vào hướng lòng bàn tay về trước thở ra trước tay ra sau ngửa cổ về thẳng vào gập người xuống lắc người sang trái áp xuống sát sàn gối dài tay sang hai bên